Anh muốn các kiểu Queen of Tea á anh. Trời ơi, Queen of Tea dành cho người đẹp trai ha. Nhưng mà nói thiếu, em cũng đẹp trai lắm á. Bây giờ lạc mất đâu vậy? Thường mình đóng góp doanh thu anh thấy 5 tháng là thất thu tiền rồi đó. Dạo này thi anh ơi. Thế hồi trước để Ivy League thì làm nam thần. Quá xuất sắc, chàng trai tới tiệm làm tóc với mong muốn thay đổi lại diện mạo, nhưng bất ngờ hóa thành nam thần Hàn Quốc. Không biết là để sao bắt Queen of Tea nó ra cái nam gì nữa thôi. Một bên vuốt, một bên đổ xuống nha. Tí cắt xong cho con mặt, yên tâm anh.